Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé, yêu. Tôi đã chuyển đến đây hộp nước cuối cùng trong nhà, thời tiết nóng sẽ không kéo dài lâu, chắc sẽ sớm qua thôi. Ngày hôm sau, có một số đám cháy ở tòa nhà đối diện, khói bốc lên, che một phần bầu trời. Ánh sáng mặt trời chiếu qua màn sương đen một mảnh đầu kim màu đỏ tươi. Xung quanh còn có một vòng ánh sáng màu cam, giết người. Đối mặt với cảnh tượng như vậy, tôi hơi lơ đáng. Khi nào nhiệt độ cao mới kết thúc? Mấy ngày nay để tiết kiệm nước, chỉ có lên cỡ lớn mới xả bồn cầu, tắm cũng là lau cơ thể đơn giản bằng khăn ướt. Nhưng cũng không chịu được lâu. Nhiệt độ cao bốc hơi nhanh, nhà vệ sinh hết nước rồi, tiếp theo chúng ta mỗi ngày một lần đi. Khi ra khỏi nhà vệ sinh, tôi hỏi hàng xóm, thảo luận hàng xóm nghe xong lộ vẻ cười khổ, nhưng không từ chối. Chúng ta đều biết đây là kết quả của việc không có lựa chọn nào khác. May mà 3 ngày sau nửa đêm, cuối cùng cũng có một cơn mưa, cũng là mưa nhân tạo. Chỉ là lần này nó rơi xuống bầu trời thành phố của chúng tôi, tiếng mưa rơi trên cửa sổ trực tiếp đánh thức tôi dậy. Tôi lấy tất cả những thứ có thể mượn nước mưa, tất cả đều đặt ở ban công, cố gắng bảo quản thêm một ít nước. Tôi không thể dè dặt, cởi quần áo ra, dùng nước mưa rửa sạch toàn thân dính, cảm nhận cảm giác nước mưa trên mặt. Thoải mái, tôi nghe thấy tiếng cười vui vẻ ở tầng trên và tầng dưới. Rõ ràng là có rất nhiều người trong tòa nhà này. Nửa tiếng nữa trời sẽ tạnh mưa. Đến nhanh đi cũng nhanh. Bên trong thùng chỉ chứa chưa đến 1/3, nhưng nó mang lại đủ sự mát mẻ và hy vọng. Hàng xóm của tôi và tôi đã mở 2 lon đào vàng cho việc này, như một phần thưởng cho chính mình. Thức ăn còn rất nhiều, nhiệt độ cao sẽ ảnh hưởng đến sự thèm ăn của con người. Bây giờ nửa con lợn nướng khô kia chúng tôi không nhúc nhích, chỉ ăn được vài con vịt và gà. Cố lên nào, chắc chắn sẽ vượt qua được. Vừa dọn dẹp xong nhà, thêm một tin tốt nữa. Điện thoại đã trở lại. Có rất nhiều tin nhắn lần đầu tiên tràn vào. Để không bỏ lỡ tin tức bên ngoài, ngay cả khi trước đây không có tín hiệu, chúng tôi cũng ngầm hiểu, mỗi ngày đều sạc đầy điện thoại. Tôi cầm điện thoại lên và xem nhanh các tin nhắn. Về cơ bản là cảnh báo an toàn và thông báo nhiệt độ cao. Ngoài ra còn có một số thông tin nơi trú ẩn được công bố bởi cấp cao, không thể đi xem từng cái một. Tôi nhanh chóng gọi điện thoại cho mẹ tôi. Kết quả nhắc tắt máy. Tôi vội vàng gọi số di động của bố tôi. Không thể kết nối, nghĩ rồi lại tìm ra chú lớn và chú ba. Gọi từng cái điện thoại của người thân ở nhà. Tắt máy vẫn là tắt máy. Tôi bắt đầu hoảng sợ, giữ điện thoại và tiếp tục gọi. Cuối cùng, tôi sắp mất. Khi hy vọng, trong danh bạ điện thoại, một người chị họ mà tôi đã không liên lạc trong nhiều năm trả lời điện thoại. Này, tôi là Mưa nhỏ, ngốc nghếch, Mưa nhỏ, Mưa lớn. Chị họ, em là con của dì ba của chị, Tiểu Vũ. Cô có biết chuyện gì xảy ra với mẹ tôi không? Tôi một mình ở ngoài thị trấn, không liên lạc được với họ. Tôi cố gắng bình tĩnh và nói chuyện. Là anh, tôi không biết, nếu không bạn gọi điện thoại nơi trú ẩn hỏi xem. Chị họ này thật là mạnh mẽ. Lập tức gửi cho tôi một hàng tin nhắn, điện thoại của nơi trú ẩn địa phương, tôi sẽ gọi ngay. Nhưng đã kiểm tra 3 cái, không tìm thấy tên của bố mẹ tôi. Muốn tiếp tục kiểm tra, trong điện thoại lại truyền đến một giọng nói chuẩn. Số điện thoại bạn gọi không có trong khu vực. Vui lòng gọi lại sau, tôi có linh cảm gì đó không ổn, tiếp tục gọi tiếp theo. Cũng là gợi ý tương tự, đang xem tín hiệu điện thoại di động lại biến thành không ông. Tín hiệu bị ngắt. Mấy ngày tới không có tin tốt nữa. Bởi vì nhiệt độ nhanh chóng tăng trở lại, cao hơn và nóng hơn trước cơn mưa nhân tạo. Tôi nhìn tờ lịch trên tường. Bắt đầu từ ngày đầu tiên tôi xin nghỉ phép. Đã 23 ngày rồi. Nhiệt độ ở giữa gần như liên tục tăng lên. Chỉ vào ngày có mưa nhân tạo, hạ xuống một chút. Nhưng ngay lập tức nó leo lên trên 60 độ. Đúng rồi, trái đất sắp nổ rồi. Hoặc nên nói, con người không còn cách nào sinh tồn trên mặt đất nữa. Một số người trên mạng có thể đúng. Con người là virus tồn tại trên bề mặt trái đất. Hiện tại trái đất đang sốt. Phải dựa vào sốt cao để tiêu diệt virus. Đây là ngày tận thế của nhân loại. Nghĩ gì vậy? Nhanh giúp một chút, thuốc rơi rồi. Hàng xóm mang 2 hộp nước khoáng đi ngang qua. Thân chai bị biến dạng bởi nhiệt độ cao bị xoắn. Cũng không biết nhà cô ấy sao có thể chứa nhiều nước khoáng như vậy. Những ngày này, trước sau, cô ấy chuyển ít nhất 10 mấy hộp. Tôi tự hỏi liệu nó có tiếp tục nóng lên không. Tôi giúp cô ấy chuyển nước khoáng vào phòng ngủ, cho một chai vào tủ đông. Mấy ngày nay là thời điểm nóng nhất, đã khiến tôi muốn vào tủ đông rồi. Bạn cũng muốn đặt hàng tốt, nếu muốn nghĩ hôm nay có phải là muốn hạ nhiệt không? Hôm qua đã giảm một nửa khối, hàng xóm mí môi nứt nẻ nhẹ nhàng nói. Bổ sung thêm nước cũng không chịu được phương pháp nướng như vậy. Môi tôi cũng không khá hơn chút nào. Thực ra, có một khả năng, chúng ta sắp tiến hóa nóng rồi. Cậu không thấy chúng ta chưa bao giờ bị nóng sao? Tôi không có ghen say nắng. Khi tôi còn nhỏ, 40 độ, tôi làm việc trên cánh đồng với mẹ tôi. Tôi giang tay ra. Hàng xóm nghe xong vui vẻ, quay đầu lại nhìn tôi cười như một kẻ ngốc. Ông gọi đó là ghen say nắng. Thật trùng hợp,
Ba thế hệ tổ tiên nhà tôi cũng không có ghen say nắng. Tôi chưa bao giờ bị say nắng khi lớn như vậy. Kỷ lục là 39 độ dưới ánh mặt trời. Đặt đối thủ 3 người. Thêm vào đó, hai đồng đội cùng nhau bị say nắng nhập viện. Tôi là người gọi cho họ 120. Wow. Tôi lấy ra một chai đồ uống. Cho cô ta một chai. Chúng tôi không có nhiều đồ uống, uống một chai thiếu một chai, nhưng con người phải sống, phải không? Hàng xóm đón đi. Chúng tôi vui vẻ cùng nhau mở nắp chai. Uống một ngụm lớn, thoải mái, cô ấy thở dài. Nằm trên ghế sofa. Đồ uống được để trong tủ đông cả đêm. Tất nhiên rồi, dưới nhiệt độ cao, chúng tôi cần điều hòa không khí của tủ đông để làm mát, không thể đóng tất cả. Thêm vào đó là thiếu điện, băng trong tủ đông đã tan từ lâu rồi. Bây giờ nó giống như nhiệt độ của lớp bảo quản. Chỉ có ban đêm mới có thể đóng băng một chút. Bây giờ không uống, lát nữa khí lạnh cũng sẽ tản ra. Tôi bắt chước anh ta nằm trên sàn nhà. Nhìn ánh sáng trên trần nhà. Đèn này vẫn là tôi vừa mới thay trước khi thảm họa xảy ra. Bây giờ còn rất mới. Chỉ cần một chút ánh sáng là có thể tỏa sáng. Đột nhiên tôi hình như nhìn thấy cái đèn kia lắc vài cái. Tôi có bị lóa mắt không? Tôi dụi mắt. Kết quả phát hiện đèn càng ngày càng lắc mạnh. Là động đất. Mau chạy đi. Âm thanh lắc lư vang lên bên tai tôi. Động đất rất nhanh, trong đầu tôi vang lên một câu nói. Sau đại hán sẽ có động đất lớn, và sẽ nơi tôi đang ở, nó nằm ở ranh giới của màng địa chấn. Không kịp nghĩ nữa, hai chúng tôi lấy 100 mét tốc độ chạy nước rút chạy trong hành lang cứu hỏa. Đôi khi nỗi sợ chết. Nó thực sự kích thích tiềm năng của cơ thể con người, tôi thở hổn hển. Cố nén thân thể không phải là chạy. Trước khi tòa nhà sụp đổ, cuối cùng chúng tôi chạy đến khu vực trống trải. Xung quanh cũng là những người chạy trốn. Trong đó còn có anh trai bất động sản quen thuộc kia. Khoảng 10 mấy giây sau, boom, cả tòa nhà sụp đổ. Ngay lập tức thành phố phồn hoa ngày xưa đã biến thành một đống đổ nát. Không biết bao lâu, cảm giác rung chuyển dần dần giảm bớt cho đến khi biến mất. Đơn giản là không sao, chỉ là một chút chấn thương da. Thật kinh khủng, con người thật sự quá nhỏ bé khi đối mặt với thảm họa. Chúng tôi sợ sẽ có dư chấn sau trận động đất. Vì vậy, tôi quyết định tìm một nơi để nghỉ ngơi một chút, nhưng hình như chúng ta cũng không có nhà. Ngay lúc này, một giọt nước rơi trên tay tôi. Tôi vẫn chưa phản ứng. Nước mưa đã từ trên trời đổ xuống. Có một chút nóng trên đống đổ nát. Không hay rồi, đây là mưa exit. Đi đến chỗ trú ẩn. Chúng ta có thể đến nơi trú ẩn. Trước đây chị họ gửi cho tôi tin nhắn có nơi trú ẩn. Bởi vì nhà tôi có thiết bị năng lượng mặt trời, nên không đếm xỉa. Bây giờ chỉ có thể đến nơi trú ẩn trước. Và tình hình ở nơi trú ẩn bây giờ cũng không mấy khả quan. Điều khác các thành phố này nói không lớn, nói nhỏ cũng không nhỏ. Làm thế nào để giải quyết dân số đã trở thành vấn đề lớn nhất trên bàn. Dân gian tự phát thành lập nhiều nơi trú ẩn lớn. Một số trong số họ thậm chí đã được thành lập, cơ sở hạ tầng hoàn hảo. Nhưng những thứ này có thể cung cấp nơi trú ẩn cho môi trường sống tốt hơn. Để gây quỹ, đại đa số đều yêu cầu vé từ các thành viên đăng ký. Đó là ngưỡng truy cập. Cấu hình nơi trú ẩn tốt hơn, phải tự mình chủ động giao hàng tấn vật tư sinh hoạt. Ngay cả những cái có cấu hình kém hơn, cũng sẽ yêu cầu hàng trăm cân thực phẩm làm giấy phép nhập cảnh. Nếu bạn không mang theo vật tư, chỉ có thể tiếp tục ngồi ăn núi không. Chờ cứu trợ chính thức, và chúng tôi không có gì trên người vì trận động đất. Có thể vào được là tốt rồi, điện thoại cũng mất sóng. Bây giờ đang trong tình trạng mất liên lạc với thế giới bên ngoài. Nhìn vào điện thoại, một tin nhắn nhận được trước trận động đất. Khách hàng thân mến, bị ảnh hưởng bởi thời tiết cực nóng trên toàn quốc. Động đất ở một số khu vực. Xin đừng hoảng sợ, chăm sóc tốt cho người già và trẻ em trong nhà. Kiên nhẫn chờ chính phủ giải cứu. Cứu trợ của chính phủ sợ là không đợi được nữa. Không biết khi nào, hàng xóm ngồi cạnh tôi nhìn vào điện thoại của tôi và nói. Cô ấy chỉ vào nhiệt độ trên cao liên tục tăng lên, gần 70 độ rồi. Máy bay không thể đến được. Tay tôi cầm điện thoại di động vô thức run lên. Chẳng lẽ chúng ta thật sự muốn ngồi chờ chết sao? Anh chị em trái tim, đến đây đều là người nhà. Anh chàng đẹp trai hiểu một chút. Nơi trú ẩn Dương Sơn tuyển thành viên nhóm đầu tiên. Chỗ ở miễn phí. Cung cấp điện 24 giờ. Mang theo bộ động cơ công suất cao. Không cần bất kỳ ngưỡng vật chất nào. Nam nữ không giới hạn. Đẹp trai ưu tiên. Một quảng cáo chỉ có mấy câu ngắn như vậy. Không có nơi trú ẩn tên tuổi lớn. Một loạt các quy tắc nội bộ cần tuân thủ. Cũng không có cảm động của nơi trú ẩn của kẻ lừa đảo. Nhẹ nhàng và ngọt ngào. Đây là một trận lở đất. Nhẹ nhàng đến xem tin có động không. Nhẹ nhàng đi tới, đầy mặt nghi ngờ nhìn quảng cáo. Lúc đầu cũng là lộ ra nụ cười suy nghĩ, nhưng không mất nhiều thời gian để trở nên nghiêm túc. Tôi nghĩ chúng ta có thể thử xem. Ngựa chết coi như ngựa sống. Kéo súng đi, tôi sợ thắt lưng của tôi. Đây rõ ràng là một trò lừa đảo. Trong thời kỳ hỗn loạn này, tất cả các loại người đều có. Sáng hôm sau, nhìn thấy đám đông qua cửa sổ.
từ từ có chút buồn ngủ. Ngáp một cái, đột nhiên ngẩng đầu lên, tìm thấy một nơi cách đó không xa. Có rất nhiều người đang xếp hàng dài. Khác với hầu hết những người vội vã, những người xếp hàng này mặc dù lo lắng, nhưng không ai dám lên tiếng. Tôi không khỏi mở miệng, mấy người kia xếp hàng làm gì? Chẳng lẽ là nhận khẩu phần ăn hàng ngày? Người hàng xóm thò đầu ra ngoài cửa sổ. Sau khi quan sát một lát liền lắc đầu nhìn không giống. Đã đến lúc này rồi, những người xếp hàng, ăn mặc cũng không thấy lộn xộn chút nào. Chắc không phải là người thiếu khẩu phần ăn đó. Vậy chúng ta đi xem nhé. Thì ra nơi này, đây là địa điểm đăng ký cho nơi trú ẩn thứ 2 chính thức. Thảo nào trước đây chỉ nghe thấy tiếng gió của nơi trú ẩn chính thức, nhưng chưa bao giờ nghe. Làm thế nào để có được phương thức nhập cảnh? Người ta nói rằng nơi trú ẩn đầu tiên đã được xây dựng, có thể chứa 100.000 người, nhưng từ khi bắt đầu xây dựng, anh ấy không đắn bất kỳ chỗ nào cho bên ngoài. Người sắp vào không phải là nhà khoa học, chính là quan chức chỉ định, những người lính và gia đình của những người này. Bây giờ, cấu trúc chính của nơi trú ẩn thứ 2 cũng đã được xây dựng, hoàn thành cũng là chỗ ở của 100.000 người. Mặc dù muốn đăng ký, sẽ có mục tiêu cứng nhắc là giao 1.000 cân ngũ cốc, nhưng những người nghe tin tức vẫn tràn vào. Tôi và Tiểu Thanh cũng đi qua tham gia đăng ký. Bởi vì chúng tôi không có lương thực để trả, vì vậy, chính phủ đã chỉ định cho chúng tôi một nhóm khai hoang, cái gọi là đội khai hoang, đó là xây dựng một nơi trú ẩn mới dưới lòng đất, để duy trì sự sống còn của nhiều công dân hơn. Địa điểm không còn thích hợp cho con người sinh sống. Cộng đồng khoa học thảo luận, cũng có sự đồng thuận rộng rãi. Hoạt động của con người gây ra sự nóng lên của trái đất. Đồng thời toàn cầu, hệ thống khí hậu đang trải qua những thay đổi nhanh chóng và rộng rãi, và một số thay đổi không thể đảo ngược. Khủng hoảng nhiệt độ cao thực sự để môi trường sinh thái đẹp và đáng sống là mục tiêu chung của nhân loại.